Trung Quốc có thực sự nghiện cà phê của Việt Nam hay không? Nghe đồn là người Trung Quốc mê mẩn cà phê hòa tan G7 của Trung Nguyên, đến mức nó trở thành một món quà phải có khi đi du lịch Việt Nam. Thậm chí những chuỗi cà phê Việt như là Trung Nguyên Legend cũng đang làm mưa làm gió ở bên đó. Có thật hay không hay chỉ là lời đồn? Trước tiên hãy nói về một hiện tượng trong làng cà phê Việt Nam, cà phê hòa tan G7 của Trung Nguyên. G7 với nhiều người Việt Nam đơn giản là cà phê trong các hộp quà Tết. Ở một nước mà ra ngõ là có quán cà phê như Việt Nam thì cà phê hòa tan không phải lúc nào cũng được yêu thích. Nhưng với người nước ngoài, nhất là người Trung Quốc, họ rất coi trọng G7. Ở nước ngoài thì khách hàng lại đặc biệt ưa chuộng cà phê hòa tan, trong khi ở Việt Nam thì ngược lại. Phần đông người Việt không đánh giá cao loại này. Nguyên nhân nằm ở văn hóa cà phê. Việt Nam là một trong những quốc gia trồng và xuất khẩu cà phê lớn nhất trên thế giới. Và văn hóa cà phê phin đã ăn sâu vào đời sống. Ngồi quán vỉa hè, nhâm nhi từng giọt chậm rãi, cảm nhận độ đậm, độ đắng của cà phê. Người Việt quen với cà phê rang xay, nhiều khi còn tự mua bột về mà pha. Cà phê hòa tan của Việt Nam thường bị coi là không tốt hoặc là không nguyên chất vì hương vị thì không giống với cà phê phin, lại thêm định kiến rằng hòa tan phải pha trộn nhiều thành phần phụ. Trong khi đó người nước ngoài, nhất là những quốc gia không trồng cà phê hoặc trồng ít cà phê, trong đó có Trung Quốc, lại coi cà phê hòa tan là chuẩn mực của tiện lợi. Họ không có thói quen ngồi quán cà phê cả tiếng chỉ để uống, mà muốn cà phê như một phần của nhịp sống nhanh. Sáng pha một cốc, uống rồi đi làm hoặc pha ngay ở chỗ làm. Ra đời vào đầu những năm 2000, G7 nhanh chóng trở thành biểu tượng của cà phê Việt Nam. Năm 2023, G7 đã leo vào top 3 thương hiệu cà phê hòa tan bán chạy nhất trên các sàn thương mại điện tử của Trung Quốc, chỉ xếp sau Nestle và một thương hiệu nổi tiếng. Đây là điều thực sự đáng tự hào vì G7 đã vượt qua những cái tên đình đám khác. Tại sao người Trung Quốc lại mê G7 đến vậy? Đầu tiên là về khía cạnh giá cả. G7 có lợi thế rõ rệt. Một gói G7 hòa tan ở Trung Quốc thường chỉ khoảng 1,5 đến 2 nhân dân tệ, tức là khoảng 5.000 cho đến 7.000, rẻ hơn nhiều so với Starbucks hay những loại cà phê khác, 30, 40 tệ. Điều này biến G7 trở thành một lựa chọn tiện lợi, rẻ, ngon cho sinh viên, nhân viên văn phòng và cả những bà nội trợ muốn uống cà phê mà không muốn ra ngoài. Nhiều shop trên các sàn thương mại điện tử, ví dụ là trên Taobao, bán tới hơn 200.000 đơn G7 trong mỗi tháng. Trên các nền tảng mạng xã hội, những video review ví dụ như là thử cà phê Việt Nam thường thu hút hàng triệu lượt xem. Và G7 gần như luôn là thương hiệu được thử, được khen là cà phê quốc dân của Việt Nam. Người Trung Quốc, đặc biệt là giới trẻ, rất thích cái gì mới và lạ, khác biệt. G7 với hương vị đậm đà đã đánh trúng vào gu của họ. Hương vị này không chỉ làm họ tỉnh táo mà còn mang đến một trải nghiệm hoàn toàn khác so với những loại cà phê mà thường được bán ở Trung Quốc. Đó là lý do mà G7 không chỉ là cà phê mà là một hiện tượng cà phê ở Trung Quốc. Nhưng một trong những điều thú vị đó là người Trung Quốc rất thích cà phê G7 hàng xách tay. Nó trở thành món quà du lịch phải có khi mà du khách Trung Quốc đến Việt Nam. Mỗi năm, hàng triệu du khách Trung Quốc đổ về những điểm của Việt Nam như là Đà Nẵng, Hội An, Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh. Và khi đi mua quà mang về, họ không chỉ chọn bánh pía, kẹo dừa mà còn khuân cả thùng G7 về nhà. Tại sao ư? Nó không chỉ là một gói cà phê mà là một trải nghiệm Việt Nam, một quà phải có ở Việt Nam. Khi du khách Trung Quốc bước vào siêu thị hay cửa hàng ở Việt Nam, họ thấy những gói G7 với bao bì in chữ tiếng Việt, logo đỏ rực và ngay lập tức bị thu hút. Có những lời đồn đại rằng ở Trung Quốc, G7 với bao bì tiếng Việt được bán với giá cao hơn so với bao bì tiếng Anh hay là tiếng Trung. Lý do là người tiêu dùng Trung Quốc tin rằng bao bì tiếng Việt là hàng xịn, hàng chính gốc từ Việt Nam nên chất lượng tốt hơn. Từ đó chúng ta có khái niệm G7 hàng xách tay. Mình từng đọc một câu chuyện trên mạng kể rằng một du khách Trung Quốc ở Hà Nội đã mua khoảng 10 hộp G7 về, mang về tặng bạn bè đồng nghiệp. Họ nói rằng ở Trung Quốc, G7 không chỉ là cà phê mà còn là một cách để khẳng định, để khoe rằng mình đã đến Việt Nam, là một đặc sản của Việt Nam, đã trải nghiệm văn hóa cà phê độc đáo của nước này. Không chỉ vậy, G7 còn ghi điểm với tính tiện lợi. Một gói G7 nhỏ gọn, pha nhanh trong 30 giây, phù hợp với nhịp sống bận rộn của người Trung Quốc. Dân văn phòng, sinh viên hay những bạn trẻ thích chill ở nhà, chỉ cần xé gói, đổ nước nóng, khuấy đều là có ngay một ly cà phê thơm ngon. Giá cả thì rất hợp lý. Ở Việt Nam một hộp G7 khoảng vài chục nghìn, nhưng ở Trung Quốc giá có thể gấp đôi, gấp ba thì là hàng nhập khẩu. Vậy mà người ta vẫn mua, vẫn thích vì G7 không chỉ là cà phê mà là một món quà từ Việt Nam và giá có gấp mấy lần thì nó vẫn rẻ. Một điểm hút khách nữa khiến G7 thu hút câu chuyện ở Trung Quốc đó là chuyện thương hiệu mà Trung Nguyên đã xây dựng.
G7 không chỉ bán cà phê mà còn bán tinh thần Việt Nam. Mỗi gói G7 là một câu chuyện về vùng đất Tây Nguyên, về những cánh đồng cà phê bạt ngàn ở Buôn Ma Thuột, về những người nông dân cần mẫn chăm chút từng cây cà phê. Trung Nguyên còn khéo léo gắn G7 với thông điệp khơi nguồn sáng tạo, làm người uống cảm thấy như họ không chỉ uống cà phê mà còn được tiếp thêm năng lượng để làm việc và sáng tạo. Ở Trung Quốc, G7 được quảng bá mạnh trên những sàn thương mại điện tử và trên những nền tảng này, nó thường xuyên nằm trong danh sách bán chạy nhất ở hạng mục cà phê hòa tan. Người Trung Quốc sẽ để lại những bình luận kiểu vị cà phê đậm, thơm, không giống bất kỳ loại nào mình từng uống, hay uống G7 cảm giác như đang ở Việt Nam. Để hiểu tại sao G7 lại thành công ở Trung Quốc, chúng ta cần nhìn vào bức tranh lớn hơn, đó là thị trường cà phê ở Trung Quốc. Đây là một thị trường đang bùng nổ qua từng năm. Người Trung Quốc, nhất là những người trẻ, đang dần chuyển sang uống cà phê thay vì uống trà. Nếu trước đây trà là vua ở Trung Quốc, thì giờ cà phê đang trở thành một phần của lối sống hiện đại. Nhưng thị trường này cũng là một chiến trường khốc liệt. Một bên là những ông lớn quốc tế như là Starbucks chẳng hạn, với hàng nghìn cửa hàng và không gian sang chảnh. Một bên là các chuỗi nội địa như là Luckin Coffee với hơn 10.000 cửa hàng và tốc độ mở mới cũng nhanh như chớp. Luckin không chỉ bán cà phê mà còn bán công nghệ với ứng dụng đặt hàng rất tiện, giao hàng nhanh và giá rẻ. Rồi Coty Cà phê, một chuỗi mới nổi, giá trung bình chỉ khoảng 1,8 đô một ly. Và hãy nói về những chuỗi cà phê tại Việt Nam chứ không chỉ là cà phê hòa tan. Người ta vẫn thường nói rằng các chuỗi như là Trung Nguyên Legend đang ăn nên làm ra ở Trung Quốc, có đúng hay không? Thực ra thì sự hiện diện của các chuỗi cà phê Việt Nam ở Trung Quốc còn khá khiêm tốn, nhưng những tín hiệu là khá hứa hẹn. Nổi bật tất nhiên là Trung Nguyên Legend. Năm 2022, họ mở cửa hàng đầu tiên ở Thượng Hải và chỉ trong vòng 1 tháng, quán đã được bình chọn là cửa hàng cà phê được yêu thích nhất ở khu vực. Khách hàng ở Thượng Hải, một thành phố hiện đại và khó tính, mê mẩn không gian đậm chất Việt Nam của Trung Nguyên. Từ cái phin pha cà phê nhỏ giọt đến ly cà phê sữa đá hay những câu chuyện về hành trình cà phê Việt, tất cả đều khiến người ta tò mò. Họ không chỉ uống cà phê mà còn trải nghiệm một phần văn hóa Việt Nam. Nhưng để nói là cà phê Việt Nam đang làm mưa làm gió tại Trung Quốc thì dường như là chưa hẳn. Trung Nguyên đang có một số cửa hàng ở Trung Quốc, chủ yếu tại những thành phố lớn. Song so với một số thương hiệu cà phê nội địa của Trung Quốc hay là Starbucks thì quy mô vẫn còn nhỏ. Các chuỗi khác thì sao? Hiện tại chưa có thông tin nào cho thấy một vài thương hiệu khác của Việt Nam đã mở cửa hàng ở Trung Quốc. Phần lớn những thương hiệu này vẫn tập trung ở Việt Nam hoặc mở rộng sang một số nước Đông Nam Á. Trở lại với câu chuyện của G7. Không chỉ ở Trung Quốc, G7 cũng tạo dấu ấn mạnh ở Hàn Quốc. Người Hàn vốn nổi tiếng là tín đồ của cà phê. Họ uống cà phê nhiều đến mức Hàn Quốc nằm trong nhóm quốc gia tiêu thụ cà phê cao bậc nhất châu Á. Thế nhưng gu cà phê hòa tan của Hàn lại thiên về vị ngọt và béo, khá giống gu của Trung Quốc. Trước khi G7 vào thị trường này, thương hiệu thống trị là Maxim của Hàn, vốn là cà phê hòa tan 3 trong 1. Và khi G7 xuất hiện, người Hàn bất ngờ vì hương vị đậm hơn, mùi thơm rõ hơn nhưng vẫn có vị ngọt dễ uống. Một số cửa hàng tiện lợi và siêu thị ở Seoul và Busan bắt đầu nhập G7 và những cộng đồng yêu cà phê trên các trang mạng xã hội cũng đang giới thiệu một làn gió mới từ Việt Nam. G7 còn được du khách Hàn Quốc mua về làm quà khi sang Đà Nẵng hay Nha Trang, rồi lan truyền dần qua hình thức quà tặng xách tay, tạo hiệu ứng truyền miệng khá mạnh. Ở Nhật Bản, G7 tuy không bùng nổ như Trung Quốc hay Hàn Quốc nhưng vẫn có một nhóm người tiêu dùng yêu thích, đặc biệt là giới trẻ và những người từng du lịch Việt Nam. Nhật vốn là quốc gia có truyền thống cà phê lon và cà phê đóng chai bán trong máy bán hàng tự động. G7 nhờ hương vị khác biệt được coi là một món quà cà phê du lịch gợi nhớ Việt Nam chứ không phải là loại uống tiêu dùng hàng ngày. Trong khi đó, tại Nga và Đông Âu, G7 cũng được ưa chuộng vì tiết kiệm. Khí hậu lạnh khiến nhu cầu đồ uống nóng nhiều, nhưng không phải ai cũng đủ điều kiện để mua cà phê rang xay chất lượng cao. G7 trở thành giải pháp tiện lợi và rẻ hơn nhiều so với cà phê đóng hộp nhập từ châu Âu. Quay trở lại với câu hỏi ban đầu, Trung Quốc có nghiện cà phê Việt Nam hay không? Câu trả lời là đúng với G7. Còn với những thương hiệu khác, với những cách bán hàng khác thì có thể là chưa hẳn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn cũng có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.